Nhắc đến Nokia 3310, chúng ta không đơn thuần nói về một thiết bị điện tử cũ kỹ bám đầy bụi của thời gian, mà là đang lật lại những trang sử vàng son của một di sản từ những năm 2000 đầy mộng mơ. Bạn tưởng tượng thế này, vào cái thời mà Internet vẫn còn là một khái niệm xa xỉ với tiếng kêu tít rè của modem quay số và màn hình cảm ứng chỉ xuất hiện trong những bộ phim viễn tưởng của Hollywood, thì Nokia 3310 đã xuất hiện như một vị thần. Nó không cần vẻ ngoài bóng bẩy, không cần mỏng manh dễ vỡ như những chiếc smartphone tiểu thư ngày nay. Nó là một gã khổng lồ nhỏ bé, lầm lì, một gã thợ rèn lực lưỡng giữa một rừng thiết bị cố tỏ ra sang chảnh nhưng lại mong manh. Nó là một cục gạch. Cái cảm giác đầu tiên cầm trên tay chiếc máy này thực sự rất khó tả. Nó nặng trịch, chắc nịch trong lòng bàn tay, đem đến một sự yên tâm đến kỳ lạ. Bạn có biết rằng dù có lỡ tay để làm rơi nó hay là đánh mèo đánh chuột thì có lẽ chiếc điện thoại này vẫn cực kỳ bền. Sự liên kết giữa con người với chiếc máy này nằm ở tính thực dụng đến mức cực đoan. Nokia đã tạo ra một thiết kế công thái học đỉnh cao, những đường cong bo tròn vừa vặn, những phím bấm có độ nảy phê đến mức bạn có thể nhắn tin dưới gầm bàn trong giờ học mà không cần nhìn màn hình một giây nào. Chính sự đơn giản đến gần gũi đó đã biến 3310 từ một món đồ công nghệ xa xỉ trở thành người bạn đồng hành của mọi tầng lớp, từ bác xe ôm đứng chờ khách ở đầu ngõ cho đến những doanh nhân bận rộn với hàng tá cuộc gọi mỗi ngày. Nó không chỉ là cái điện thoại, nó là một phần của cá tính. Thời đó ai cầm 3310 trên tay coi như có một tấm thẻ bài xác nhận độ sành điệu. Nhưng cái hay của Nokia là họ không bỏ rơi ai cả. Họ tạo ra một sản phẩm mà người giàu thấy tiện, người bình dân thấy bền, còn giới trẻ thì thấy ngầu. Sự gắn kết đó sâu sắc đến nỗi dù sau này có bao nhiêu đời máy xịn hơn ra đời, hình ảnh chiếc 3310 với màn hình xanh LED vẫn luôn là biểu tượng bất tử trong lòng người hâm mộ. Nếu có một cuộc thi ai lì đòn nhất thế giới trong làng công nghệ, tôi dám cá rằng Nokia 3310 sẽ giữ chức vô địch vĩnh viễn mà không cần phải ra sân thi đấu. Bởi biệt danh nồi đồng cối đá hay điện thoại đập đá không phải là một cách nói quá của dân mạng cho vui, mà nó được đúc kết từ hàng triệu tai nạn có thật trên khắp thế giới. Bạn đã bao giờ nghe chuyện một chiếc điện thoại rơi từ tầng 4 xuống đất, văng pin một nơi, nắp lưng một nẻo, nhưng khi nhặt lại thì nó lại khởi động và đổ chuông như chưa từng có chuyện gì xảy ra? Đó chính là 3310. Trong khi các hãng điện thoại ngày nay phải tốn hàng tỷ đô để nghiên cứu kính cường lực, khung kim loại này nọ, nhưng chỉ cần rơi nhẹ là đi ngay cái màn hình vài triệu, thì 3310 lại chọn một lối đi riêng, nhựa siêu dày. Cấu trúc bên trong của nó được gia cố như một pháo đài mini, các linh kiện được sắp xếp cực kỳ khoa học, tối giản để chịu được những xung động mạnh nhất. Người ta thậm chí còn làm những video thử thách cực đoan như cho xe tải cán qua, dùng búa tạ đập hay ném từ trực thăng xuống. Và kết quả là Nokia 3310 vẫn sống dai đến mức nực cười. Sự lì lợm này đã biến 3310 thành một thứ bất tử ở trên mạng xã hội. Bạn sẽ thấy những bức ảnh chế kiểu như một chiếc 3310 rơi xuống đường và gây ra một trận động đất, hay khi Thor dùng búa đập 3310 thì búa bị gãy. Nhưng đằng sau những câu chuyện vui đó là một triết lý sản xuất thực thụ của Nokia thời bấy giờ. Sản phẩm làm ra để phục vụ con người trong mọi hoàn cảnh, kể cả khắc nghiệt nhất. Nó không bắt bạn phải nâng như nâng trứng, không bắt bạn phải mua ốp lưng hay dán cường lực cầu kỳ. Chính sự tự tin đó tạo ra một niềm tin tuyệt đối từ phía người dùng. Khi bạn cầm 3310, bạn không lo lắng về việc nó hỏng, bạn chỉ lo lắng về việc làm sao để dùng hết pin của nó mà thôi. Và chính độ bền vô đối này đã vô tình tạo ra một tiêu chuẩn quá cao, khiến các đối thủ cùng thời chỉ biết nhìn theo bằng ánh mắt thèm thuồng. Trong kỷ nguyên smartphone hiện nay, một trong những nỗi ám ảnh lớn nhất của chúng ta là nỗi lo pin. Đi đâu cũng phải ngó nghiêng tìm ổ cắm, ra đường có người phải thủ sẵn sạc dự phòng to như viên gạch. Nhưng hãy nhìn lại Nokia 3310 để thấy sự tự do đúng nghĩa, một sự giải phóng hoàn toàn của dây sạc. Viên pin của nó, dù chỉ có dung lượng vài trăm mAh, một con số nhỏ nhoi chỉ bằng 1/10 những chiếc máy bây giờ, nhưng lại có thể trụ từ 1 tuần cho đến hơn với chỉ một lần sạc duy nhất. Bạn có thể đi phượt xuyên Việt, đi công tác cả tuần, nơi không có ổ điện mà vẫn ung dung nghe gọi, nhắn tin cháy máy. Bí mật của sự trâu bò này không chỉ nằm ở viên pin mà còn nằm ở hệ điều hành cực kỳ tối giản và màn hình đơn sắc trắng đen, không có gì để tốn pin. Chính sự tiết kiệm này đã cho phép người dùng làm những việc vô bổ nhưng đầy hạnh phúc, điển hình nhất là trò chơi rắn săn mồi. Tôi tin rằng với một người làm nội dung như mình thì cảm giác tập trung cao độ để điều khiển chú rắn ăn từng chấm đen trên màn hình cũng kịch tính và nhiều ký ức chẳng kém gì một trận đấu bóng đá. Các trò chơi đơn giản đó thực sự là chất nghiện của thời đại. Nó gây nghiện đến mức người ta có thể ngồi bấm phím hàng giờ đồng hồ, quên ăn quên ngủ chỉ để phá kỷ lục của chính mình hoặc lũ bạn trong lớp.
Tiếng tít tít phát ra từ cái loa nhỏ xíu của 3310 mỗi khi chú rắn ăn mồi hay khi bạn chẳng may đâm vào đuôi chính mình trở thành một phần ký ức không thể xóa nhòa. Và đâu chỉ có game, 3310 còn cho phép chúng ta tự tay soạn nhạc chuông theo phong cách ký tự. Những bản nhạc chuông độc nhất vô nhị được mày mò từ các nốt do re mi đã biến mỗi chiếc điện thoại thành một tuyên ngôn cá tính riêng biệt. Đó là một thời kỳ mà công nghệ không chỉ là những con chip khô khan mà là sự sáng tạo đầy cảm hứng của người dùng. Khi chúng ta sâu chuỗi tất cả những yếu tố từ độ bền thần thánh, thời lượng pin không tưởng cho đến tính năng giải trí mang tính biểu tượng, chúng ta sẽ hiểu tại sao con số 126 triệu chiếc được bán ra là một kỷ lục chấn động đến thế. Vào đầu những năm 2000, 126 triệu chiếc không chỉ là một con số thống kê, nó là minh chứng cho một đế chế Nokia thống trị tuyệt đối trên toàn cầu. 3310 lúc đó giống như một chiếc xe máy Honda trong thế giới hiện đại, bền, rẻ, dễ dùng và ai cũng có thể sở hữu. Nó đã phá vỡ rào cản giữa các tầng lớp xã hội. Một cậu sinh viên nghèo có thể dùng chung một mẫu điện thoại với một vị giám đốc và cả hai đều hài lòng tuyệt đối với lựa chọn của mình. 3310 đã bình dân hóa công nghệ di động, biến việc liên lạc từ xa trở nên đơn giản như hơi thở. Bạn không cần phải là một chuyên gia công nghệ để biết cách dùng nó. Mọi thứ từ việc soạn tin nhắn SMS dài, một tính năng cực kỳ tiến bộ lúc bấy giờ cho phép gộp nhiều tin nhắn lại với nhau, cho đến việc thay đổi vỏ ngoài. Tất cả đều chỉ được thực hiện một cách cực kỳ đơn giản. Chính sự dễ dãi nhưng lại chất lừ đó đã giúp 3310 sống mãi trong lòng người dùng. Thậm chí sau này khi Nokia trải qua bao thăng trầm, bị các đối thủ vượt mặt, thì mỗi khi nhắc lại, người ta vẫn luôn dành cho 3310 một sự tôn trọng đặc biệt. Nó không chỉ là một món hàng điện tử, nó là một kỷ niệm của thời thanh xuân, một minh chứng cho kỷ nguyên mà những giá trị cốt lõi như sự bền bỉ và tin cậy được đặt lên hàng đầu. Dù thế giới công nghệ đã trải qua một chặng đường dài, rất dài, từ 2G sơ khai lên 5G thần tốc, từ những màn hình trắng đen vài dòng chữ lên màn hình 4K rực rỡ, nhưng cái tên Nokia 3310 vẫn chưa bao giờ thực sự biến mất. Nó giống như một lão tướng dù đã giải nghệ nhưng mỗi khi xuất hiện lại khiến cả sân vận động phải đứng dậy vỗ tay. Vào năm 2017, khi SMD Global quyết định hồi sinh 3310 phiên bản mới, cả thế giới công nghệ đã một lần nữa được phen rung động. Người ta xếp hàng chờ đợi để được chạm vào phiên bản hiện đại của huyền thoại đập đá. Tất nhiên, phiên bản mới có màn hình màu, camera, thiết kế mỏng nhẹ hơn, nhưng cái hồn của 3310 vẫn còn ở đó. Người ta không mua nó vì nó mạnh hơn iPhone hay chụp ảnh đẹp hơn Pixel, mà mua vì sự hoài niệm sâu sắc. Họ mua nó để làm một chiếc máy phụ tin cậy, để tìm lại cảm giác yên bình hay đơn giản để cất vào hộp. Kết thúc câu chuyện về 3310, chúng ta thấy rằng một sản phẩm vĩ đại không nhất thiết phải là sản phẩm có công nghệ tiên tiến nhất, mà là sản phẩm chạm được vào cảm xúc và nhu cầu thực tế nhất của con người. Với 126 triệu chiếc máy đã được bán ra, 3310 đã hoàn thành xuất sắc sứ mệnh của mình. Nó sẽ luôn là một tượng đài, một chuẩn mực về độ bền và có lẽ sẽ còn rất lâu nữa hoặc chẳng bao giờ thế giới mới lại có một chiếc điện thoại nồi đồng cối đá thứ hai xứng đáng với ngôi vương này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.